Xin chào các bạn, tôi là Nguyễn Quang Phát và trong clip lần này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sửa van bóng. Và để có thể sửa được van bóng thì chúng ta sẽ cần những dụng cụ như sau. Đầu tiên đó là hai que móc. Một que móc có kích thước 7 mm và một que móc có kích thước đó là 4 mm và 5 mm, hai đầu. Một đầu 4, một đầu 5. Và tiếp đến không thể thiếu đó chính là van bóng. Và một cách dễ dàng nhất để các bạn mua được van bóng đó là các bạn hãy ra cửa hàng thể thao, các bạn mua một trái bóng loại rẻ tiền thôi, loại rẻ có thể khoảng 120, 130 bóng động lực để có thể về mình cắt trái bóng đó ra và lấy van bóng của bóng đó thay thế vào bóng đang bị hỏng của mình. Và cái cách thứ hai đó là các bạn tìm đến các nhà máy sản xuất bóng để có thể mua được riêng những chiếc van này. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu sửa trái bóng Europass của chúng ta có ở đây. Bây giờ mình sẽ bơm thử trái bóng này lên. Con trái bóng thì đã căng rồi và chúng ta sẽ thử rút van bóng ra. Các bạn có nghe thấy tiếng xì rất là to không ạ? Mình sẽ để gần mic hơn để có thể nghe thấy rõ. Bạn nghe thấy không? Con trái bóng này đã bị hỏng van và chúng bạn xem sau bao lâu thì hơi trong trái bóng này sẽ xì hết ra. Và bây giờ trái bóng đã gần như là hết hơi. Và bây giờ chúng ta bắt đầu lấy cái van bóng này ra nhé. Và chúng ta hãy dùng cái kim móc có kích thước đó là 4 mm và 5 mm để có thể lấy được cái van bóng này ra. Và bây giờ chúng ta lấy van bóng này ra. Bạn thấy vô cùng khó khăn để thấy được chiếc van bóng này ra. Và đây là chiếc van bóng đã bị hỏng. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với bước thứ hai. Chúng ta sẽ cho van bóng vào đây. Và việc cho van bóng vào cũng không hề dễ một chút nào khi mà nó sẽ to hơn ở đây. Và trước khi cho van bóng vào, chúng ta sẽ dùng một ít nước để làm ướt đi phần đầu van bóng này, nó sẽ dễ cho vào hơn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cần đến chiếc kim móc 7 mm. Làm ướt nó đi. Và bây giờ thì chúng ta hãy ấn nó vào và dùng kim móc này ấn mạnh. Và bây giờ van bóng đã được cho vào trong. Và các bạn có thể thấy bây giờ van bóng đã cho được vào trong. Bây giờ chúng ta hãy cùng bơm bóng lên nhé. Chúng ta hãy nhớ làm ướt kim trước khi bơm thì nó sẽ tránh được cái việc hỏng van hơn rất là nhiều.
Và các bạn thấy bóng không còn bị xì nữa. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng chén bóng này như bình thường. Đó. Rất cân. Trong clip này tôi đã hướng dẫn các bạn cách sửa van bóng và tôi chúc các bạn sẽ sửa thành công những trái bóng đã bị hỏng của mình. Các bạn đừng quên like, chia sẻ clip này đến với bạn bè và một điều rất quan trọng là subscribe tài khoản của ATW Team. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.